Rồi chưa mèo. Cú sút mega Ronaldo. Gọi. Qua. 4. Chân mình đau quá. Ô, mình ở trên này từ tay. Tôi thích vậy. Từ từ đã có cánh tay robot xuất khẩu để đi kèm với các trạm tính công. Ồ, đẹp đấy. Cậu nói sao đây? Không có gì. Bên nó nóng gối. Đúng là lắp tay robot trông rất mạnh mẽ, nhưng mất đi một bộ phận trên người không phải là sự tốt. Cậu vẫn ở đấy thôi. Có lẽ xem bắt là đúng. Chúng ta sẽ nhìn từ cách đánh. Cậu không cười à? Có thể đi bò sẽ thấy buồn cười, nhưng giờ tới trở thành đàn ông rồi, người đàn ông mang sẹo. Dạ. Hôm sau. Tôi xin lỗi. Có lẽ cậu nói đúng. Có lẽ tôi quá mải mê tỏ ra năng sức nào đánh mất được. Tôi nghĩ cả hai chúng ta đều mất trí rồi. Nhưng cậu mạnh mẽ thật đấy. Thế này mà mạnh mẽ sao? Đường nam tính trong người cậu đã tăng gấp 5 lần. Còn cách nào nữa để gia tăng nam tính? Muốn biết thì chỉ có cách này. Khi nam tính không là biết người ta. Đồ chó. Muốn đồ ăn. Đồ hay xanh. Làm đồ không được. Đồ thử rộng lông. Đó cục lông. Quả là nam tính. Rậm lông mà. Rậm lông. Cyborg mới đúng lông trên người. Còn Beast Boy một cục lông trên mặt. Dạ, mà Nice. That's new. Mother. Special delivery. Download Teen Titans Go on the App Store now. Get ready for Flames. Welcome to Boy Gravity. Flames. Man, I hate wearing disguise. These heels are killing me. And a girl. See, Bob. Say hi, Bob. Rồi chị à. Khi đến đây Presented by Prudential Singapore. Cartoon Network Play. For the world's first special thanks to bây giờ đến bây giờ 18. Bây giờ bên kia. Bây giờ 18 rồi. VTV2 là kênh bao nhiêu? Bây giờ VTV7 là kênh bao nhiêu?